Hey, nhân dịp Ngày Nhà giáo Việt Nam, mình muốn nói một chút về suy nghĩ của Dan về vai trò của giáo viên, đặc biệt là các giáo viên ngoại ngữ. Suy nghĩ của Dan không căn cứ vào các nghiên cứu hoặc các điều tra khoa học đâu, mà chỉ căn cứ vào kinh nghiệm cá nhân của Dan. Thế thôi. Thứ nhất, mình muốn nói thẳng là theo mình, người Việt kỳ vọng quá nhiều ở các thầy cô. Ví dụ, có một số lần khi mình làm bài kiểm tra đầu vào của một khóa học mới, và một vài bạn nói với mình một cách rất hào hứng: "Ồ, em không muốn học bất kỳ thầy cô nào ngoài Dan." Mặc dù mình rất cảm kích lời khen đó, nhưng mình thấy tư tưởng như vậy rất sai lầm. Bởi vì trên thực tế, cho dù thầy giáo này, cô giáo kia giỏi, vui tính và nhiệt tình đến mức nào đi nữa, nhưng họ cũng chỉ có thể giúp bạn một chút thôi. Ví dụ, các bạn biết là trước đây Dan học tiếng Việt với một gia sư đúng không? Và cô ấy dạy tốt, mọi người trên mạng đều nhận xét cách giảng dạy của cô ấy tốt hơn đa số gia sư khác. Thế nhưng Dan vẫn nghĩ rằng việc Dan nói được tiếng Việt tốt chủ yếu là do Dan luyện tập nhiều, thường xuyên hỏi và tìm hiểu, cũng như có một chút năng khiếu. Cho nên theo kinh nghiệm của Dan, cả kinh nghiệm dạy ngoại ngữ lẫn kinh nghiệm học ngoại ngữ, thì khoảng 80% sự thành công của việc học ngoại ngữ phụ thuộc vào chính bạn, còn 20% còn lại phụ thuộc vào các thầy cô. Nếu tỷ lệ đó đúng, thì có nghĩa là việc tìm một giáo viên tốt cũng xứng đáng, nhưng nó không giải quyết hết vấn đề đâu. Với cả, đối với kết quả cuối cùng của mỗi học viên, thì sự khác biệt giữa một giáo viên tốt và một giáo viên tuyệt vời nó không đáng kể cho lắm. Vậy, nếu sự ảnh hưởng của các giáo viên đối với các học viên chỉ có ít vậy thôi, thì vai trò của họ là gì? Theo Dan, vai trò của giáo viên ngoại ngữ không phải là một người truyền kiến thức. Mặc dù bọn mình có truyền kiến thức một chút, nhưng đó không phải vai trò chính. Bởi vì phần lớn kiến thức thì bạn phải tự tìm hiểu. Thậm chí những kiến thức mà giáo viên truyền cho bạn, nó sẽ không còn gì nếu bạn không chịu khó ôn tập. Và vai trò của giáo viên tuyệt đối không phải là một người truyền khả năng, tại vì không một ai có thể truyền khả năng cho bạn cả. Theo Dan, vai trò chính của giáo viên ngoại ngữ giống như một hướng dẫn viên. Tại vì hành trình trở thành giỏi ngoại ngữ là do bạn phải tự thực hiện. Nên vai trò của giáo viên là một người sát cánh cùng bạn, ủng hộ bạn và chỉ hướng đi cho bạn. Kèm với vai trò đó, giáo viên ngoại ngữ cũng nên là một người truyền cảm hứng. Mình biết câu đó có vẻ hơi sến, nhưng mình nghĩ sự thật là như vậy. Tại vì những việc mà bạn phải thực hiện để thành giỏi tiếng Anh thì chúng có thể cô đơn như ôn tập từ vựng chẳng hạn, hoặc chúng có thể vất vả như luyện nghe, hoặc cũng có thể hơi đáng sợ như thực hành nói với người nước ngoài. Và các giáo viên không thể làm những việc đó thay cho bạn, nhưng họ có thể truyền cho bạn một thái độ học hành tích cực và khuyến khích bạn tự thực hiện những việc ấy. Đó cũng là một lý do vì sao mình hay làm những video có tính chất giải trí nhiều hơn tính chất giáo dục, như video chửi thầy chuẩn chẳng hạn. Có thể những từ và câu chúc trong video ấy các bạn sẽ ít khi có cơ hội để sử dụng. Nhưng vì đó là một chủ đề thú vị và mới lạ hơn các mệnh đề quan hệ chẳng hạn, nên có thể nó sẽ khiến một số bạn thích thú hơn về tiếng Anh và khuyến khích họ thực hiện những việc mà họ thực sự cần làm để cải thiện tiếng Anh của mình. Vậy, nói như thế đấy, một hướng dẫn viên và một người truyền cảm hứng, vai trò của giáo viên theo gã Mỹ hói đầu này. So, happy Teacher's Day and good luck!